Là nãy tôi nói với vấn đề tự do mại dâm, tự do cờ bạc và tự do báo chí. Tự do báo chí thì chúng tôi đã làm rồi trong suốt 1 năm qua. Còn mại dâm thì giống vậy nó đã tồn tại sẵn và bây giờ chúng tôi đưa vào tổ chức thôi. Còn cờ bạc thì giống vậy nó đã tồn tại rồi, nhưng mà hồi nào giờ là không có những cái trung tâm để cho người ta vui chơi. Và bây giờ chúng tôi đưa ra những cái trung tâm, ai muốn chơi thì ra đó. Còn nó vẫn có cái phần online luôn, tức là các anh chị có thể đánh bạc qua online. Rồi ai mà phá sản, ai thiếu nợ thì trả tiền. Nhưng mà anh đòi nợ anh không được giết người ta, anh giết thì đi tù. Vậy thôi, anh vượt qua ranh giới pháp luật là phải xử tội theo pháp luật thôi. Ở đây mình nói nó rõ ràng với nhau chứ mình không có gì mà giấu giếm nhau chứ. Còn đối với vấn đề tôn giáo, là anh mà tôn giáo là anh không được nói chuyện chính trị. Cho dù quốc gia nghèo giàu gì đó anh không được nói chuyện chính trị, tại vì cái nền tảng mỗi nước mỗi khác. Cái đó không phải là tự do, nhưng mà là rạch rồi. Anh không là tôn giáo nếu mà anh là người nước ngoài đi. Anh vô đây, anh vô đây, phải không? Anh muốn làm chính trị thì cho ra chính trị, còn anh muốn làm tôn giáo thì cho ra tôn giáo. Tôi không cấm anh theo đạo nha, cái này là tôi không cấm. Nhưng mà anh không thể nào mà lãnh đạo một mối đạo. Anh làm lãnh đạo của một mối đạo nào đó, rồi anh nhảy vô chính trị, anh làm chính trị là tôi cấm tuyệt đối cái chuyện đó. Còn cái chuyện mà anh theo đạo là tôi đâu có cấm. Anh là một người đi theo bình thường thôi. Thì anh muốn tham gia chính trị thì cứ tham gia, tại ở đây tôi tập thể làm chủ, tôi chấp nhận những ý kiến của người dân, chứ tôi không phải là độc tài. Không phải như người ta nói là độc tài. Cái đó không phải. Nếu mà một chế độ độc tài thì nó không tồn tại được đâu các anh chị. Đó, cái vấn đề đó là nó nằm ở chỗ đó. Để tôi giới thiệu với các anh chị về cái áo mà Nhật Bản tôi mới mua hồi tối. Đây. Đây có mấy câu mà của người Nhật á, họ viết ở sau lưng á. Đây thì cái này tôi cũng bận thử thôi, chứ tôi cũng nào giờ cũng đâu có mặc đồ Nhật Bản lần nào đâu. Nhưng mà hồi nào giờ chủ yếu là tôi mặc đồ của Tây, của Mỹ là nhiều, chứ còn đồ Nhật Bản thì lần đầu tiên tôi mới mặc. Rồi bữa nay tôi mặc cái áo này luôn để mà tôi nói chuyện về nhân quyền với các anh chị. Rồi cho để thôi mình cũng kế bên với Nhật Bản mà mình không mặc đồ của Nhật Bản, người ta nói mình nghịch. Cái áo ở đây là cái áo này hồi tối là tôi mua trị giá 15 đô. Nói chung cái giá nó cũng không mắc lắm, nó không bằng Tokyo đâu các anh chị, nó không mắc bằng Tokyo đâu, một trong những thành phố đắt đỏ nhất châu Á mà. Rồi tôi lại nói tiếp tục về cái vấn đề nhân quyền. Ở bên cái nước Mỹ á, bên thế giới tư bản luôn, mình nói chung thôi chứ nói trắng ra nước Mỹ không, nhiều khi người ta cũng tự ái, là họ cho phép người dân á, nói chuyện chính trị, cho phép người dân xuyên tạc luôn chứ không phải không cho. Ở đây á, chúng tôi á, là không có cho phép cái chuyện đó. Tức là anh muốn gì á, ở đây chúng tôi có văn phòng đoàn đại biểu quốc hội, anh muốn cái gì á, anh lại trực tiếp với quốc hội. Ở đây mình không xuyên tạc nhau nha. Đảng Cộng sản là một đảng mở chứ không phải là đảng kín như ngày xưa. Tức là anh muốn cái gì, anh thấy cái chuyện đó đó, cái mô hình đó đang xây đó, nó có cái gì trục trặc, tức là anh không hài lòng chỗ nào, anh được quyền có ý kiến và anh lại thẳng cho đó anh ý kiến. Người ta sẽ chấp nhận cái ý kiến của anh, nếu như cái ý kiến của anh mà dùng được đó thì người ta chấp nhận. Vì tôi nói thiệt với các anh chị là một khi mà đảng Cộng sản đó mở rồi đó, thì làm gì có vụ độc tài nữa mà gọi là chống đối. Ở đây chúng tôi chỉ chấp nhận những ý kiến có mang tính dung đắp. Tức là tôi sai chỗ nào, các anh chị ý kiến mình cái ý kiến của các anh chị hay, các anh chị có nhiều ý kiến hay á, thì tôi sẽ đưa thẳng các anh chị lên văn phòng đoàn đại biểu quốc hội luôn, các anh chị làm đại biểu quốc hội. Tại vì sao? Tại vì các anh chị có nhiều ý kiến hay quá, hoặc giả đưa thẳng các anh chị lên thành chính phủ luôn đó. Dạ chứ các anh chị sẽ góp sức trực tiếp cho chính phủ, thì cũng giống như tôi thôi nhá, chứ đâu phải là các anh chị có một hai ý kiến hay rồi các anh chị đi xuyên tạc người ta, là chúng tôi không chấp nhận chuyện đó. Chúng tôi không chấp nhận chuyện gối loạn nội bộ. Mà nếu mà các anh chị xuyên tạc tôi lại đưa các anh chị vô chính phủ, thì hàng trăm hàng triệu người khác người ta cũng xuyên tạc, thì tôi nghĩ cái đảng Cộng sản của chúng tôi sẽ sập sớm thôi. Bởi vì chúng tôi không chấp nhận chuyện đó, chúng tôi chỉ chấp nhận những ý kiến mang tính dung đắp, nghĩa là chính phủ đang sai ở cái chỗ nào, ông làm cái mô hình nào mà người dân người ta cảm thấy không được đó, mà cái người có ý kiến người ta cảm thấy không hài lòng đó, người ta được quyền có ý kiến, chính phủ sẽ lắng nghe, đảng Cộng sản sẽ lắng nghe đó, chứ không có cái vụ mà xuyên tạc ở đây. Không có cái vụ mà cười chê nhau ở đây.
Tức là người ta dở chỗ nào, anh phải chỉ ra cái điểm dở đó rồi khắc phục, chứ anh mang tính dung đắp, chứ đâu phải anh lại đây anh xuyên tạc người ta là như vậy. Thì còn 100 triệu con người ở đây thì sao? Thấy không? Tôi không tin là 100 triệu con người mà lại ngu hơn một hai người đó. Họ đông như vậy, họ tập thể làm chủ mà làm gì có cửa mà họ gọi là ngu là chắc không có đó. Nhưng mà mình có thể là mình tạm gọi là thông minh hơn một hai người đi, mình có cái gì hay mình cứ nói ra, mọi người cùng xài. Đó, cái phần đó đó, tức là chúng tôi ổn định về chính trị, chứ chúng tôi không phải như những nước tư bản. Thấy không? Những nước tư bản họ tới hai đảng là nha, họ ngã qua ngã lại thôi là có thể có tranh đấu, mà nếu mà như đàm phán mà không xong đi, thỏa hiệp mà không xong đi, nhiều khi có nội chiến luôn cũng không chừng. Cái đó hên xui lắm mà mình không biết trước được đâu. Còn bên đây chúng tôi chấp nhận tất cả những ý kiến, miễn anh thuyết phục được tập thể bỏ phiếu mà trên 50% nghĩa là cái ý kiến đó hay. Tất cả các ý kiến anh đưa về văn phòng đoàn đại biểu quốc hội cấp tỉnh đó là người ta sẽ đem cái ý kiến đó, người ta đem lên quốc hội để người ta thảo luận. Lại gần cả ngàn đại biểu đó, người ta sẽ bỏ phiếu về cái ý kiến đó. Ý kiến đó xài được không? Nếu mà anh trên 50% sẽ được áp dụng ngay vậy luôn. Mà nếu mà anh có trên dưới khoảng 3 cái ý kiến cho hay trở lên, người ta sẽ đưa anh về chính phủ, đưa thẳng anh về chính phủ luôn để anh góp sức cho chính phủ. Còn anh có thời gian mà cống hiến rồi đàng hoàng đó, lúc đó mà anh thỏa hiệp rồi đàng hoàng thì lúc đó người ta mới đưa anh lên gọi là những cái cấp lãnh đạo. Chứ còn bây giờ thì chỉ một hai câu xuyên tạc thôi, người ta đã làm sao mà chấp nhận được cái chuyện đó, trong khi cái chế độ người ta hàng trăm triệu con người, người ta xúm nhau người ta xây, mà chỉ vì vài câu xuyên tạc thôi mà người ta lại đưa lên, mà người ta tạo một cái tiền đề xấu cho những người khác. Tức là những người khác muốn được lên thì cứ xuyên tạc đi, không, cứ xuyên tạc đi rồi là được lên thôi. Cái đó nó không chấp nhận được cái chuyện đó. Tức là chúng tôi chỉ chấp nhận những ý kiến mang tính dung đắp, dung bồi với nhau thì là được, chứ không phải là không được đó. Nhưng mà ngoài cái đó ra là chúng tôi không chấp nhận nha. Đó, nhân quyền ở đây là chúng tôi là như vậy, chứ chúng tôi không phải như bên những nước tư bản là chúng tôi buông cho tự do. Ai muốn nói gì nói, là chúng tôi không có chấp nhận cái chuyện đó. Tức là nói cái gì là phải lại trực tiếp chính phủ nói, trực tiếp văn phòng đoàn đại biểu quốc hội, nơi đó là nơi lắng nghe ý kiến của người dân. Nếu mà anh là người dân, anh mà người mà gọi là muốn cống hiến với nước Việt Nam, thậm chí anh người nước ngoài luôn vẫn được, thì anh lại trực tiếp văn phòng đoàn đại biểu quốc hội để mà anh nói chuyện, chứ anh không có kêu ca ở trên mạng này kia. Tại vì chúng tôi không phải là độc tài, chúng tôi là chủ nghĩa xã hội nguyên bản, chỉ có một đảng thôi. Còn ở những nước tư bản họ là chủ nghĩa xã hội hỗn hợp, họ tới hai đảng là, phải không? Mà đảng này thì sẽ công kích cái đảng kia, sẽ xuyên tạc cái đảng kia. Cái chuyện đó là chuyện bình thường. Còn ở đây chúng tôi có một đảng thôi, vì vậy chúng tôi không có chấp nhận cái chuyện xuyên tạc, không có công kích ai hết. Tức là anh có ý kiến gì hay đó, anh cứ tới thẳng văn phòng đoàn đại biểu quốc hội cấp tỉnh, hoặc là anh tới hội đồng nhân dân cấp huyện, ở đó người ta sẽ lắng nghe các anh ngay tại cơ sở luôn, chứ các anh không cần phải bay ra Hà Nội. Thậm chí người nước ngoài, người Việt kiều gì, anh có cái gì hay anh cứ nói. Chúng tôi có cả cơ sở ở ngoài, ở bên nước Mỹ luôn, trên toàn thế giới này đều có, bộ ngoại giao chúng tôi khắp nơi. Muốn cái gì thì cứ nói. Ở đây nếu mà các anh chị mà hay, các anh chị mà tài giỏi phải không, các anh chị một lòng mà cống hiến cho dân tộc Việt Nam phải không, chúng tôi sẽ rước các anh chị về, thấy không, để mà ngồi lên cái chức vụ thủ tướng. Nghĩa là các anh chị đã thuyết phục, và tức là đại biểu quốc hội đó là hàng ngàn người, họ đều bỏ phiếu cho các anh chị, thì các anh chị cứ lên đó ngồi thôi. Không, ở đây tập thể làm chủ nó là như vậy, chứ không có cái vụ xuyên tạc ở đây. Các anh chị mà xuyên tạc, các anh chị mất lòng những cái người đó, người ta không bỏ phiếu cho các anh chị, thì các anh chị cũng đừng hòng mong mà lên đó mà ngồi được. Thấy không? Ở đây không có vụ con ông cháu cha ở đây. Tôi cháu ông Trần Văn Dào nè, nhưng mà tôi nói thiệt với các anh chị, tôi làm biết bao nhiêu chuyện rồi đó, tôi cải tổ cả cái chế độ xã hội chủ nghĩa rồi đó, tôi mới ra tới đây nè. Tại vì thời dân chủ rồi, tôi phải vượt qua được cái ải quốc hội, người ta phải bỏ phiếu cho tôi, người ta phải gật đầu thì tôi mới làm được, tôi mới nhiệm chức được. Người ta chưa gật đầu thì tôi cũng không có làm gì được đâu. Không, nó rõ ràng mấy cái chuyện đó. Tức là ở đây tôi nói gói gọn với các anh chị là mình ở đây á, thế giới cộng sản hiện tại luôn bây giờ nè, thế giới chủ nghĩa xã hội mới đó, là tôi xây là có nhân quyền chứ không phải là không có. Vì vậy các anh chị không cần phải đấu tranh đòi nhân quyền gì ở đây, cho nên các anh chị muốn ý kiến gì cứ tới thẳng cái chỗ mà tôi nói với các anh chị đó, là kể như là các anh chị thực hiện cái quyền công dân của mình rồi đó, là các anh chị có quyền. Mà có quyền tức là có nhân quyền chứ là cái gì. Nhưng mà chúng tôi khác với thế giới tư bản, làm sao mà chúng tôi giống thế giới tư bản được. Nếu mà giống thì đâu phải là chủ nghĩa xã hội, nếu mà giống thì đâu có cái cuộc tranh đấu mà kéo dài hàng thế kỷ. Là phải khác, thế giới tư bản họ khác, họ tới hai đảng, là chúng tôi ở đây có một đảng à.
Khác nhau hoàn toàn chứ sao giống nhau được, phải không? Vậy chúng tôi ngăn chặn được những cái nước lớn á. Tại vì Việt Nam vẫn là một nước nhỏ. Việt Nam làm sao bằng nước Mỹ được, Việt Nam làm sao bằng nước Đức được, thậm chí Việt Nam cũng chưa chắc đã bằng Nhật Bản. Thấy không? Như Nhật Bản đây nè, cái áo tôi bằng với Nhật Bản nữa. Làm sao Việt Nam bằng Nhật Bản được, trong khi người ta đi trước mình cả trăm năm. Thấy không? Vì vậy tôi tránh cái tình trạng những cái nước lớn á, họ sẽ lợi dụng, thấy không, những cái thành phần xuyên tạc đó để mà họ bóp méo cái chính trị trong nước, họ gây rối loạn nội bộ. Tại vì tôi là nước nhỏ, buộc lòng tôi phải thủ. Mà cho dù anh nước nhỏ hay nước lớn, anh cũng phải thủ cái chuyện đó thôi. Thấy không? Những cái bàn tay vàng ở nước ngoài đó người ta sẽ chọt vô, những cái bàn tay vàng chính trị lớn ở nước ngoài đó họ sẽ chọt vô cái nền chính trị của các anh chị, ngay cái chỗ nhân quyền đó. Nếu mà các anh chị mở cho xuyên tạc, chúng tôi mở cho ý kiến chứ chúng tôi không có mở cho xuyên tạc. Cái nào là chúng tôi nói trước cái chuyện đó, chứ để thôi mai mốt rồi kêu gọi người biểu tình rồi chúng tôi bắt rồi chúng tôi bỏ tù rồi nói sao mà bên đây không có cho tự do này kia. Các anh chị muốn cái gì các anh chị tới cái văn phòng đoàn đại biểu đó các anh chị nói, thấy không? Chứ không có cái vụ các anh chị quy động hàng ngàn người đi biểu tình. Đó là tại sao tôi không cho những cái người đã đi theo đạo mà đã theo chính trị, tôi không cho những người lãnh đạo cái mối đạo nào mà bước chân vô chính trị. Tại vì nếu mà nghịch ý họ, họ sẽ quy động cả ngàn người để mà họ lật đổ chính phủ đó. Thậm chí tôi nói thiệt với các anh chị luôn, bên nước các anh chị luôn vẫn có cái chuyện đó. Các anh chị mà nghịch ý với những người đạo Tin Lành, đạo Thiên Chúa thử coi các anh chị cắn lưỡi không. Chúng tôi rạch ròi cái chuyện đó. Anh đạo là anh đạo, anh theo đạo là đạo, giáo phái là giáo phái, chứ không phải là chính trị. Đặc biệt là những người lãnh đạo nằm trong ban lãnh đạo của một mối đạo nào đó là những người đó không thuộc chính trị, những người đó không thuộc Đảng Cộng sản. Thấy không? Tức là anh chỉ nằm bên phòng quốc hội thôi, anh muốn cái gì anh lại đó anh ý kiến, chứ anh không thể nào mà chịch một cái là anh huy động cả mấy ngàn người anh biểu tình là không được. Bên tôi cấm tuyệt đối cái chuyện đó. Người thứ hai nữa là những người Việt kiều, là chúng tôi đã nói hồi nãy rồi đó, đã có những cái tổ chức rồi. Nhưng mà tại vì các anh chị muốn đa đảng, nhưng mà xin thưa với các anh chị luôn, ở đây tôi nói thiệt luôn, các anh chị ngoài kia có nhiều người đâu, có 3-4 triệu thôi, mà trong đây chúng tôi 96 triệu. 96 triệu bỏ phiếu trên 90% đồng lòng là một đảng duy nhất để tránh cái chuyện rối loạn nội bộ. Mà chỉ có 3-4 triệu các người, những người Việt kiều thôi mà các anh chị đòi đa đảng thì làm sao mà đa đảng được hả các anh chị? Các anh chị phải thông qua quốc hội, người ta phải bỏ phiếu thì mới làm được chuyện đó. Chứ các anh chị mà không thông qua quốc hội, các anh chị nghĩ các anh chị mạnh, các anh chị làm mình thì sao được? Ở đất nước này là tập thể làm chủ, tất cả người dân đều có quyền có ý kiến. Nhưng mà tại vì sao lại có người lên ngồi chức lãnh đạo và có người không lên ngồi chức lãnh đạo? Tại vì sao? Tại vì các anh chị không nghĩ rằng tôi mà lên được cái ghế chủ tịch nước thôi thì thậm chí cái người đi hốt rác thôi, cái người đi đổ rác ở ngoài đường đó, tôi cũng phải được sự đồng ý của họ đó tôi mới lên đó tôi ngồi được. Chứ không phải là ở đây á, người ta thống nhất ở đây á, là người ta thống nhất từ cái đoàn cơ sở, nghĩa là cái hội đồng nhân dân và đoàn đại biểu quốc hội cấp tỉnh đó. Đó là người ta không bầu cử nha, không bầu cử, tức là người ta tuyển chọn, người ta ngầm thôi, ta làm lặng thầm vậy thôi, chứ người ta không bầu cử ồn ào. Thì làm sao các anh chị biết được, phải không? Các anh chị đâu có xuyên tạc được người ta, đâu có biết giác nào người ta bầu cử mà xuyên tạc, không? Đâu có biết cái giác nào người ta bầu cử đâu, chỉ nhìn thấy vậy thôi, người lãnh đạo này lên, người lãnh đạo kia lên thôi. Nhưng mà thực chất á, thậm chí cái người hốt gác ngoài đó đó, phải không, cái người dọn dẹp vệ sinh môi trường đó, người đó đã bỏ phiếu rồi mới lên được, chứ không bỏ phiếu là không có lên được đâu, phải không? Tôi nói tiếp ở video clip sau. Chúc các anh chị thành công. Chào các anh chị.